Hello mọi người, Hùng với mình thì đều làm trong ngành sáng tạo. Mình là brand designer và mình làm full-time ở trên office. Còn Hùng là UI UX designer và Hùng hiện tại là đang làm hybrid. Quay vlog đã lâu thì tụi mình cũng chưa có dịp chia sẻ về công việc của tụi mình. Cho nên là hôm nay thì Hùng mình Thọ sẽ dẫn mọi người đi trải nghiệm để xem là một ngày làm việc của tụi mình như thế nào. Liệu rằng một người làm việc full-time 8 tiếng ở trên công ty thì sẽ ra sao, và cũng như là một người làm việc ở nhà thì sẽ như thế nào nha. Bye bye.
In both home? Dạ. But today, a glimmer of hope. For today, a new vending machine. Our perp's name is Carl Ove. The CI said he's selling counterfeit cash. Hôm bữa đi Matte thì mình có được uống món matcha nước dừa khá là ngon, cho nên là hồi nãy trên đường về mình có ghé mua một ly nước dừa để chiều nay pha matcha nước dừa vừa uống vừa làm việc.
Tụi mình mới vừa xong việc nên là bây giờ tụi mình sẽ đi ăn tối. Xài lũa hay là xài đá à? Mình sẽ lắp cái rồi đẩy bôi keo ở dưới cái đất đó.
Tụi mình mới vừa làm workshop tranh rêu ở Anna Garden xong. Nói chung lúc đầu thì cũng khá là khó. Cái workshop này là mình sẽ dùng mấy cái rêu, rất là nhiều loại rêu khác nhau mà để đã được xử lý ngủ đông. Xong sau đó thì mình sẽ dán vô cái tranh. Lúc đầu thì cũng hơi bỡ ngỡ, hơi khó, tại vì mình không biết là chọn lên cái layout như thế nào, dán vô sao. Nhưng mà sau khi được các bạn nhân viên hướng dẫn rất là tận tình thì tụi mình cũng đã hoàn thành xong 2 cái tác phẩm. Thì tụi mình sẽ được ngồi trong một cái khu vườn rất là nhiều cây xanh, sau phía trên thì sẽ có bóng mát, cho nên là tuy là ngồi ngoài vườn nhưng mà rất là cảm giác rất là mát với lại dễ chịu. Ngoài ra thì xung quanh cũng có tiếng chim nữa, nên là trong lúc mình làm thì cảm giác rất là thoải mái. Thì nếu mà mọi người đang tìm một chỗ để mà đi cuối tuần là một cái workshop, hoặc là tìm một cái bức tranh để mà treo trong nhà mà kiểu có cái mảng xanh, mọi người có thể tới workshop của Anna Garden để làm tranh rêu nha.